Cẩm y chi hạ của Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận, 3 khoảnh khắc nổi bật trong Cẩm y chi hạ sẽ khiến bạn choáng váng. Những cảnh ngọt ngào của Cẩm y chi hạ thì Lục Nghị và Doan Jinxia thể hiện tình yêu mãnh liệt, những chi tiết như tặng quà, đọc hồ sơ, đội mũ đều cảm động. Tình yêu ẩn giấu trong từng suy nghĩ và thay đổi nhỏ nhặt. Cầu mong bạn và người yêu có thể sống như ánh sáng trong cuộc đời nhau và già đi một cách ngọt ngào. Tình yêu thật tuyệt vời nhưng lại quá huyền bí. Tất cả chúng ta đều muốn cân nhắc cô ấy. Khi yêu, chắc chắn ai cũng sẽ tự hỏi mình một câu hỏi, người mình yêu cũng lấp đầy trái tim mình bằng mình phải không? Trên Internet có rất nhiều cái gọi là tiêu chuẩn đo lường tình yêu, chẳng hạn như 8 biểu hiện của nhịp tim. Sử dụng dù có dùng bao nhiêu từ cũng không thể cảm động bằng cảnh cảm động trong phim điện ảnh, phim truyền hình. Hôm nay, chúng tôi sử dụng những cảnh ngọt ngào kinh điển của Lục Nghị, do Nhậm Gia Luân thủ vai, và Doan Jinxia, do Đàm Tùng Vận thủ vai, trong Cẩm y chi hạ để giúp bạn cảm nhận được sự mãnh liệt của tình yêu. Cái bóng của chính mình trong đó. 1. Tặng quà, những gì bạn cho là sự thật. Bạn đã bao giờ nhận được món quà bí ẩn chưa? Bạn cũng đoán được ý đồ đằng sau món quà phải không? Ở một cảnh nào đó trong Cẩm y chi hạ, Doan Jinxia vào sáng sớm đã đột nhập vào nhà Lục Nghị và hỏi một cách đầy mong đợi, anh đưa chiếc kẹp tóc này cho tôi à? Đáng tiếc, Lục Nghị đã trịnh trọng trách cứ sầm phục, thậm chí còn dùng đọc sách để trong của bạn. Mặc cho lời nói gay gắt của anh, nhưng khi nghe thấy chữ ý hạ trên chiếc kẹp tóc, đôi mắt anh không khỏi chớp chớp, tim đập loạn nhịp. Trở lại thực tế, khi người yêu tặng quà cho bạn, anh ấy có lén quan sát phản ứng của bạn không? Khi bạn khen món quà, anh ấy giả vờ bình tĩnh, thậm chí còn giả vờ thản nhiên mua. Nhưng đừng để bị lừa dối. Bạn nghĩ rằng anh ấy chỉ đang chọn lọc mà thực tế là anh ấy đã dành sự quan tâm tối đa cho việc đó. Cũng giống như Lục Nghị lựa chọn cẩn thận nhưng lại chọn cách che giấu sự thật, bởi vì tình yêu sâu đậm thường đi kèm với một chút ngại ngùng và căng thẳng. 2. Đọc tập tin, tôi sẽ cười ngay khi nhìn thấy bạn. Lục Nghị xem lại cảnh trải nghiệm thời thơ ấu của Doan Jinxia, khiến vô số người xem phải, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào em. Con hổ lớn của Jin Ai thường lạnh lùng và tàn nhẫn, nhưng khi đọc hung hăng, không lợi dụng vài ham ăn lớn. Trong đầu anh ấy tràn ngập hình ảnh của anh ấy khi còn nhỏ vào mùa hè này, và anh không thể buông khóe miệng cong được nữa. Điều này cũng đúng với tình yêu trong thực tế, chỉ cần anh ấy nghĩ đến bạn và nhìn thấy mọi thứ liên quan đến bạn, khuôn mặt anh ấy sẽ tràn ngập nụ cười. Đó chẳng phải là cái gọi là tình yêu đích thực sao? Một người không thể không vui mừng cho người khác dù thế nào đi nữa. Anh ấy sẽ mỉm cười khi nhìn thấy bạn, khi nhắc đến bạn, và ngay cả ký ức về bạn cũng sẽ khiến người ta không khỏi nhếch mép. 3. Đội mũ đội đầu, tôi sẵn sàng thay nó cho bạn. Tình yêu là sự thỏa hiệp và là động lực để thay đổi vì người kia. Xixiao và Ken Fu đi mua sắm vào mùa hè này, tôi đã chọn một con cá nhỏ ồn ào và nhét nó vào đầu Lục Nghị. Tuy lúc đầu Lục Nghị có phản đối nhưng cuối cùng anh vẫn bằng lòng mặc thứ vui vẻ này. Anh ta rõ ràng là một người bảo vệ đàng hoàng, nhưng anh ta đã hạ thấp tầm vóc của mình trong mùa hè này. Ngay cả Ken Fu cũng bị anh ta ép làm kinh doanh và đeo đồ trang sức cùng nhau. Thay đổi vì tình yêu không nhất thiết có nghĩa là từ bỏ chính mình mà là học cách sẵn sàng hòa nhập vào thế giới của người khác mà vẫn giữ được chính mình. Có thể bạn cũng đã phát hiện ra rằng khi một người trở nên mềm yếu vì bạn, điều đó có nghĩa là anh ấy coi bạn là người cực kỳ quan trọng. Chính phú cổ điển, tôi không chỉ khoe khoang đâu, viên kẹo này ngon quá. Từ nhịp tim tặng nhiệt mến, cho đến việc chiều chuộng đi chợ,
Lục Nghị và Doan Jinxia đã sử dụng những chi tiết để thể hiện ánh nhìn ngọt ngào nhất trong tình yêu. Tại sao cặp đôi trên màn ảnh 6 tệ một cân tôm lại trở thành kinh điển? Bởi tình yêu của họ không chỉ lãng mạn mà còn rất chân thật. Và liệu tình yêu của bạn cũng có khoảnh khắc nổi bật như vậy? Nhận được một món quà đặc biệt, hay sự thay đổi vô tình của người khác khiến bạn đỏ mắt? Tình yêu không bao giờ là một màn trình diễn hoành tráng mà là những dự định, những thay đổi ẩn chứa trong những điều nhỏ nhặt. Cầu mong bạn và người yêu của bạn, như Lục Nghị và Doan Jinxia, sống như ánh sáng trong cuộc đời nhau, và đi một cách ngọt